Hallo, ich heiße Hien und ich komme aus Vietnam. Seit über einem Jahr wohne ich in Berlin und arbeite als anerkannte Krankenpflegerin in Anästhese. Darauf bin ich sehr stolz. Calup hat mir geholfen, einen Arbeitgeber zu finden und hat mich in der Calup Akademie auf die Kenntnisprüfung vorbereitet. Calup hat mich auf dem ganzen Weg begleitet. Mình sinh ra trong gia đình có 5 chị em gái ở miền quê thuộc tỉnh Bắc Giang. Gia đình mình thì không mấy khá giả, chính vì vậy mình luôn là tự cố gắng trong học tập cũng như là trong cuộc sống và một định hướng trong nghề nghiệp. Môi trường làm việc ở Viện Dưỡng Lão thì khá là tốt, cũng như là đồng nghiệp rất là thân thiện. Thu nhập lúc đó thì khá là thấp và mình cảm thấy nó không xứng đáng so với cái công sức mình bỏ ra. Cái quyết định mà để đưa mình quay trở lại với tiếng Đức và để đi Đức, đó thứ nhất đó là về thu nhập, thứ hai nữa đó là mình muốn thay đổi môi trường làm việc cũng như là mình muốn khám phá những đất nước mới, đặc biệt là Đức. Mình biết đến Calup qua người quen của mình. Mình cũng không hy vọng quá nhiều ở Calup đâu, bởi vì mình nghĩ Calup đơn giản chỉ là một công ty dịch vụ thôi. Nhưng mà qua cái lần đầu tiên liên hệ ấy, thì mình thấy các bạn ở Calup rất là thân thiện cũng như là rất là nhiệt tình trong vấn đề tư vấn cũng như là giúp đỡ ở việc tìm viện cho mình. Và đặc biệt là các bạn cũng luôn luôn hỏi mình là muốn làm việc ở đâu rồi muốn như thế nào ấy. Mình có thể lấy ví dụ ngay như là về giấy tờ chẳng hạn. Các bạn đấy giúp đỡ mình rất là nhiệt tình. Các bạn ấy chỉ mình là nên chuẩn bị những giấy tờ gì cũng như là nên làm cái gì đầu tiên. Sau khi hoàn thành cái vấn đề giấy tờ thì mình cũng đã đến Berlin. Nhân viên đã ra tận ga để đón mình và đưa mình về chỗ ở. Các bạn cũng thuê nhà giúp mình, bởi ở trên Berlin thực sự thuê nhà rất là khó. Khi mình đến Berlin ấy, thì mình sẽ được học luôn khóa học B2. Khi hoàn thành khóa học B2 thì mình cũng học luôn một cái khóa học Anerkennung tại Calup Academy. Cái nền tảng Calup Academy thì diễn ra hoàn toàn trực tuyến với sự hướng dẫn của giáo viên. Thực ra là nói là trực tuyến nhưng mà mình sẽ được học với giáo viên 1 tiếng cho đến 2 tiếng. Nó được chia thành các chủ đề và mỗi chủ đề sẽ bao gồm cả video cũng như là từ vựng và lý thuyết, được thiết kế rất là với nhiều ngôn ngữ khác nhau, cũng có cả tiếng Việt luôn. Không mỗi học lý thuyết với giáo viên mà mình sẽ học cả thực hành ở viện với người hướng dẫn. Bên Calup cũng trao đổi rất là nhiệt tình thường xuyên với lại người hướng dẫn của mình ở viện. Và với điều đó thì người hướng dẫn sẽ nắm được đó là bọn mình học cái gì ở trên về lý thuyết rồi, và họ sẽ có một cái lịch ấy, một cái plan cho bọn mình, đó là bọn mình nên học cái gì trong ở buổi thực hành. Cái sự khó khăn của mình ấy, mình nghĩ tất cả mọi người thôi chứ không phải riêng mỗi mình đâu, đó là tiếng Đức. Bởi vì tiếng Đức rất là khó, nhưng mà Calup cũng đã hỗ trợ bọn mình ở cái việc đó là tìm cho mình những khóa học tiếng Đức B2 này, intensive này. Mình cải thiện rất là nhiều từ những cái khóa học đó. Trước khi cái kỳ thi của mình diễn ra ấy, thì mình cũng được giáo viên hướng dẫn thêm, và giáo viên cũng đến viện để hướng dẫn mình về thực hành nữa, để xem là mình sẽ thiếu cái gì, sẽ làm sai ở đâu, và giáo viên sẽ chỉ cho mình. Kỳ thi diễn ra bao gồm 2 phần, đó là phần thực hành và phần nói. Thật là đáng tiếc, lần thứ nhất thì mình chỉ đỗ mỗi thực hành thôi, còn phần thi nói thì mình bị trượt. Sau khi trượt ấy, mình rất là buồn, mình về mình cũng nói chuyện lại với lại giáo viên bên Calup. Giáo viên cũng hỏi mình là tại sao mình trượt, rồi mình cũng kể về lý do như vậy. Thì giáo viên đã sắp xếp một cái lịch để nói chuyện, để nói chuyện với mình, cũng như là hướng dẫn mình lần tiếp theo mình nên làm gì, mình nên cải thiện như thế nào để tốt hơn. Và thật là may mắn khi là lần thứ 2 mình thi đã đỗ, và bây giờ hiện tại mình đang làm việc ở bệnh viện Anästhese ở Berlin. Làm việc ở bệnh viện ở Đức ấy, thì họ cũng chia thành các ca như ở Việt Nam, ca sáng, chiều và tối.
Và mỗi một ngày thì mình cũng làm việc đó là 8 tiếng một ngày, và một tháng hầu như mình được nghỉ 8 đến cho đến 10 ngày một tháng. Đồng nghiệp ở đây cũng rất là cởi mở, thân thiện, cũng như là họ giúp đỡ mình rất là nhiệt tình, bởi vì họ biết là những người nước ngoài sang đây đã có vấn đề về ngôn ngữ, rồi sự khác biệt về văn hóa, nên là họ rất là thông cảm cho điều đấy. Sau khi mà mình thi đỗ thì mình cũng làm việc như là một điều dưỡng. Mình sẽ công việc của mình thêm, nghĩa là sẽ làm tất cả những công việc trước đó mình đã làm như là một trợ lý, và mình sẽ phải làm thêm đó là về thuốc, cũng như là liên hệ với lại bác sĩ rồi người nhà bệnh nhân. Và nói chung là cũng có rất là nhiều cái nhiệm vụ mình sẽ phải làm. Và mình sẽ, khi mà đã làm một điều dưỡng thì cái trách nhiệm của mình sẽ phải rất là lớn. Mình cảm thấy sự khác biệt giữa điều dưỡng ở Việt Nam so với điều dưỡng ở Đức, đó là điều dưỡng ở Đức ấy, họ sẽ phải làm chăm sóc toàn diện cho bệnh nhân. Còn ở Việt Nam mình ấy, thì cái vấn đề chăm sóc sẽ được sự trợ giúp bởi gia đình. Nhưng ở bên Đức thì nó không như vậy. Mình rất là muốn ở lại Đức bởi vì mình có thể làm cái công việc mình yêu thích, cũng như là mình có thể kiếm được tiền. Ngoài ra thì sau khi mình thi đỗ thì mình cũng đã có cái mục tiêu đó là đón chồng mình sang trong năm tới. Đấy là dự kiến của mình. Mà mình cũng có thể, theo như mình tìm hiểu ấy, sau 4 năm mà mình có cái thẻ cư trú như là một điều dưỡng thì mình sẽ có thể xin cư trú dài hạn ở quê mình ấy. Khi mà mọi người biết là mình sang bên Đức thì cũng có những người mà hỏi mình là mình đi qua trung tâm nào, cũng như là mình sang đây như thế nào. Thì mình cũng rất là muốn giới thiệu cho mọi người ở quê đó là về Caregroup, bởi vì mình cảm thấy Caregroup rất là an toàn, cũng như là trụ sở của họ là ở bên Đức và làm việc trực tiếp với lại người Đức luôn. Và có cái vấn đề gì xảy ra thì Caregroup có thể hỗ trợ một cách rất là nhanh chóng. Và điều đặc biệt đối với những người Việt Nam ấy, đó là đi qua Caregroup thì sẽ không phải mất chi phí gì cả. Đấy là thực chất, bởi vì để bỏ ra một cái chi phí rất là lớn qua đây ấy, thì những người ở quê như mình ấy, nó rất là khó khăn. Mình cũng rất là vẫn thường xuyên liên lạc với lại Caregroup, và thỉnh thoảng mình cũng mời các bạn ở bên Caregroup đến nhà mình chơi, rồi ăn uống, rồi nói chuyện với nhau. Thật sự mình thấy rằng là mình rất muốn giới thiệu Caregroup cho đến với các bạn ở Việt Nam.